Đun lá tía tô để lấy nước tắm, da đen bẩm sinh hay do bắt nắng, đều trắng rõ rệt, lại thêm hồng hào. Nếu muốn tắm trắng mà không cần đến spa, bạn hãy sử dụng ngay nước lá tía tô để có được làn da trắng không tì vết nhé. Với hàm lượng dinh dưỡng cao, giàu vitamin A, C và các khoáng chất như canxi, sắt, phốt pho, lá tía tô được coi là nguyên liệu làm đẹp da hiệu quả. Không những vậy, sử dụng lá tía tô còn giúp nuôi dưỡng làn da đẹp mịn màng, trắng sáng, ngăn ngừa mụn và làm chậm quá trình lão hóa. Nếu bạn gái nào chẳng may có làn da đen bẩm sinh hay do bắt nắng, hãy sử dụng ngay lá tía tô nấu nước để tắm. Cách này sẽ giúp tẩy sạch da chết, cải thiện màu sắc cho da, đồng thời tăng cường độ ẩm giúp da mềm mịn và hồng hào hơn. Chuẩn bị nguyên liệu: một nắm lá tía tô, 1 lít nước. Cách làm: rửa sạch lá tía tô rồi cho vào nồi, thêm nước rồi đun trên lửa to. Khi nào nồi nước sôi thì vặn nhỏ lửa, đun liu riu trong khoảng 15 phút để dưỡng chất có trong lá được hòa tan ngấm vào nước. Vớt bỏ lá, đổ nước này vào chậu nước lạnh để pha nguội bớt rồi tắm như bình thường. Áp dụng cách này từ 2 đến 3 lần mỗi tuần, làn da lên 2 thậm chí 3 tông chỉ sau vài tháng thực hiện. Lưu ý nhỏ, để các dưỡng chất từ nước lá tía tô thẩm thấu vào da, trước khi tắm bạn hãy sử dụng hỗn hợp đường nâu và mật ong để tẩy da chết, giúp da mềm hơn. Đối với những người có làn da nhạy cảm, trước khi tắm với nước lá tía tô, hãy thử ra cánh tay khoảng 15 phút để xem có biểu hiện gì không. Đun nước xong thì sử dụng để tắm luôn, không để qua đêm vì sẽ bị hỏng và gây ra vi khuẩn. Tránh lạm dụng, không nên tắm quá nhiều để da không bị ảnh hưởng. Ngoài việc tắm với nước lá tía tô làm trắng da, bạn còn có thể dùng lá tía tô để pha trà. Phương pháp này cũng giúp làm trắng da hiệu quả mà dễ dàng áp dụng. Cách làm cũng rất đơn giản, chỉ cần lấy lá tía tô rửa sạch rồi phơi khô, dùng lá này đem pha trà như bình thường. Mỗi ngày uống một cốc trà tía tô sẽ giúp làn da trắng dần.